Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm món bánh bột lọc nhân thịt ngay tại nhà với nguyên liệu đơn giản, không cần tôm, không gói lá. Thì món bánh này sẽ phù hợp với những bạn dị ứng với tôm này, hoặc là muốn ăn bánh bột lọc nhưng mà với ngân sách tiết kiệm, hay chỉ đơn giản là không muốn sơ chế tôm lích kích thì các bạn hãy thử cách làm này nha. Bánh bột lọc tự làm ăn vẫn dai giòn rất là ngon. Bây giờ mời các bạn vào bếp cùng mình. Và đây chính là các nguyên liệu để làm món bánh ngày hôm nay. Ở đây thì mình sẽ chuẩn bị nhiều hành tím một chút, lấy ra 2 tép để băm nhỏ. Và số còn lại thì mình sẽ thái lát mỏng để làm hành phi nha. Đó, các bạn hãy thái dọc thân ra như thế này thì khi phi hành sẽ đẹp hơn. Mình chuẩn bị thêm một vài cây hành lá. Phần gốc hành trắng thì mình sẽ cắt nhỏ và để chung với hành tím băm. Còn phần thân hành mình cũng cắt nhỏ và cho vào trong bát luôn. Một lát nữa mình làm dầu hành nha. Vì số lượng thịt không nhiều nên mình cũng chỉ dùng một tai mọc nhĩ là khoảng 5g mọc nhĩ khô. Sau đó băm nhỏ ra như thế này. Phần thịt heo mình chuẩn bị là 150g. Các bạn có thể dùng thịt xay sẵn nha. Vì mình hay mua đồ trong siêu thị mà thịt xay sẵn trong đó thì thường nhiều mỡ lắm, nên mình hay chọn cách là mua thịt miếng về và tự xay với tỷ lệ mỡ ít hơn. Sơ chế xong hết các nguyên liệu thì bây giờ mình sẽ đi phi hành. Mình sẽ trộn với hành phi một chút bột bắp hoặc là bột chiên giòn, thì khi chiên hành sẽ vàng đều và giòn ngon hơn. Và các bạn hãy chờ cho dầu nóng rồi thì mới cho hành vào phi nha. Phi hành thì mình chỉ để mức lửa trung bình để hành không bị cháy. Hành phi lên màu hoe hoe vàng như vậy thì mình cho ra luôn được rồi. Vì hành sẽ vẫn tiếp tục chín thêm khi mà cho ra ngoài. Bây giờ mình sẽ làm dầu hành luôn. Nhưng mà khi đổ dầu ra thì mình sẽ chờ dầu nguội bớt khoảng tầm 5 phút thì mới đổ vào hành lá. Làm như vậy thì hành lá sẽ giữ được màu xanh và không bị vàng. Rồi tiếp theo mình sẽ đổ lại một thìa dầu hành phi vào chảo. Sau đó thì cho phần hành tím băm vào phi thơm. Tiếp theo thì cho thịt xay vào, đảo đều cho săn thịt. Các bạn hãy dùng xẻng hoặc thìa dần thịt ra cho tơi nha. Khi mà thịt đã săn và tơi thì mình tiếp tục đổ mộc nhĩ vào. Đảo thêm một lúc thì mình sẽ nêm vào đây là một thìa canh nước mắm, một thìa cà phê đường và nửa thìa cà phê tiêu xay. Tiếp tục đảo cho gia vị ngấm đều. Sau đó thì tắt bếp và cho vào thịt một chút hành phi, trộn đều lên cho thơm nha. Tiếp theo thì mình sẽ đi pha bột làm bánh với 200g bột năng. Nếu các bạn không có cân thì cứ đong khoảng gần đầy bát ăn cơm như thế này là 100g. Đổ vào 2 bát. Thêm vào đây là nửa thìa cà phê muối, cho bột có vị một chút và sau đó trộn lên. Tiếp theo là phần nước thì mình sẽ sử dụng chính xác ở đây là 170ml nước. Các bạn có thể đong nước với chiều cao khoảng 60% của chiếc bát ăn cơm là được. Sau đó thì cho vào nồi và đun sôi lên. Khi nước đã sôi thì sẽ đổ ngay vào phần bột luôn nha. Và vừa đổ vừa nhanh tay dùng đũa khuấy đều để sao cho bột tiếp xúc với nước nóng một cách nhanh nhất. Thì nước nóng sẽ làm bột chín, khi đó chúng ta nặn bánh sẽ dễ dàng hơn. Sau khi đã trộn cho bột tiếp xúc đều với nước sôi thì mình sẽ dùng thìa hoặc phới để nhào cho bột thành một khối nha. Sau khi mà bột đã nguội bớt rồi thì mình sẽ cho tay trực tiếp vào nhào để cho bột đều và dẻo dai ngon hơn. Nhồi liên tục khoảng độ 3 phút thôi, cho tới khi mà bột thành một khối mịn dẻo không dính tay như thế này. Và cuối cùng thì mình sẽ thêm vào nửa thìa canh dầu hành phi để cho bột không bị khô trong quá trình mà chúng ta nặn bánh nha. Ít bột như thế này thì chỉ cần nửa thìa dầu thôi. Mình cho hơi quá tay nhưng mà cũng không sao. Nhào lại khoảng 30 giây cho dầu bám đều và sau đó thì đậy nắp lại và để bột nghỉ khoảng 10 phút nha. Trong khi đó thì mình sẽ đi pha phần nước chấm. Với số lượng bột ngày hôm nay thì mình sẽ pha 5 thìa canh đường với 4 thìa canh nước nóng. Sau đó thì đảo đều để cho đường tan ra.
Tiếp theo thêm vào 4 thìa canh nước mắm và 2 thìa canh giấm hoặc nước cốt chanh. Nước chấm của món bánh bột lọc thì sẽ hơi sánh đặc một chút và thiên về vị ngọt nhiều. Đó, nếu mà ở ngoài thì các bạn có thể cảm thấy nước mắm sánh và đặc hơn bình thường. Tiếp theo thì trước khi nặn bánh mình sẽ chuẩn bị sẵn một chiếc khay, phết lên một lớp mỏng dầu ăn để đựng bánh. Để nặn bánh thì các bạn có thể nặn trên thớt giống mình và hãy phủ lên một lớp bột mỏng để cho bánh không bị dính ở cái phần mà mình cắt thái nhiều nhất. Vì chỉ có một mình làm bánh nên mình sẽ chia bánh ra làm 3 phần. 2 phần còn lại mình sẽ cất lại vào trong tô đậy lên để cho bánh không bị khô. Bây giờ thì các bạn hãy nặn bột thành hình thuôn dài. Sau đó thì cắt ra thành từng viên nhỏ tương ứng với một chiếc bánh. Mỗi viên này sẽ nặng khoảng từ 12 đến 15 gram tùy kích cỡ mà các bạn mong muốn nha. Tiếp theo mỗi một cục bột này thì mình sẽ dùng chiếc đáy cốc để đè phẳng ra thành một hình tròn. Sau đó thì dùng cây lăn bột để cán mỏng bánh ra nha. Các bạn có thể dùng luôn thân chiếc cốc để cán cũng được. Đó, chỉ cần mỏng như này là được. Sau đó thì mình sẽ múc một chút nhân vào và gập lại, dùng tay ấn chặt các mép cho dính vào nhau để một lát nữa luộc thì nhân không bị phòi ra ngoài. Và các bạn nhớ là đừng để nhiều khí ở bên trong nhân quá nha. Đó, như vậy là được rồi này. Rất là dễ phải không ạ? Mình sẽ làm một cái nữa chỉ bằng cốc thủy tinh để cho các bạn xem nha. Đó, dùng đáy cốc đè ra để tạo hình tròn. Mình sẽ dùng luôn cái thân cốc để cán bánh nha. Đó, không cần cây lăn bột cũng làm được. Lưu ý là hãy bấm chặt mép vào để khi luộc nhân sẽ không bị phòi ra. Nặn bánh chính là công đoạn lâu nhất. Nếu mà các bạn có khoảng 2 đến 3 người làm thì sẽ nhanh hơn. Với số bột hôm nay mình nặn được khoảng 32 chiếc bánh, cho khoảng từ 2 đến 3 người ăn nha. Cuối cùng thì mình sẽ mang bánh đi luộc thôi. Cho vào trong nước luộc một thìa dầu ăn và đun cho tới khi sôi. Lúc này thì các bạn hãy chuẩn bị bên cạnh một âu nước lọc để thả bánh vào sau khi chín và thêm một chiếc rổ để vớt bánh ra. Khi nước sôi thì hãy thả bánh vào. Mình sẽ chia làm 3 lần luộc để không bị nhiều quá. Đun cho tới khi bánh nổi lên và sôi thêm khoảng 4 đến 5 phút nữa là bánh chín nha. Xong rồi thì mình sẽ vớt bánh ra và thả ngay vào âu nước lạnh. Mình sẽ để ngâm khoảng 30 giây. Trong khi đó thì hãy tiếp tục thả bánh vào luộc. Sau khoảng 30 giây thì bánh đã trong lại. Lúc này thì mình sẽ vớt sang chiếc rổ bên cạnh. Mình sẽ dưới một lớp dầu hành lên và trộn đều để cho bánh không bị dính vào nhau nha. Và các bạn cứ làm như thế tiếp tục cho tới hết. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món bánh bột lọc trần nhân thịt. Không cần tôm, không gói lá, với nguyên liệu và cách làm hết sức đơn giản. Các bạn chỉ mất công một chút trong phần nhào bột và nặn bánh thôi. Và thành quả là những chiếc bánh bột lọc ăn dai giòn sần sật, chứ không phải là dai như cao su đâu nha. Và khi nào bày ra đĩa ăn thì các bạn hãy rắc hành phi lên. Mình sẽ thêm ớt băm vào nước mắm chua ngọt để chấm bánh. Bánh bột lọc nhân thịt dẻo dai rất là ngon. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.